hôm nay ngày 28 tháng 4 năm 2026, mình lại tiếp tục có mặt tại công trình cầu vượt biển Thuận An để cập nhật những hình ảnh mới nhất về tiến độ thi công. Những ngày này, không khí làm việc tại công trường đang rất khẩn trương và nhộn nhịp khi chỉ còn đúng 2 ngày nữa là đến dịp lễ 30 tháng 4. Các hạng mục quan trọng đang được đẩy nhanh tiến độ, thu hút sự quan tâm của rất nhiều người dân và du khách khi đi qua khu vực này. Các hạng mục tại công trình cầu vượt biển Thuận An vẫn đang được triển khai liên tục. Nhiều máy móc và công nhân làm việc khẩn trương để đảm bảo tiến độ, đặc biệt khi chỉ còn 2 ngày nữa là đến dịp lễ 30 tháng 4. Người dân khi đi qua khu vực này cũng rất quan tâm đến tiến độ hoàn thành của cây cầu trong thời gian tới.
về tiến độ công trình cầu vượt biển Thuận An trong ngày 28 tháng 4 năm 2026. Nếu thấy video hữu ích, mọi người nhớ nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi những cập nhật mới nhất về công trình trong những ngày tới. Xin cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi.